Chào mừng mọi người đã đến với John trong một podcast khác, dành tặng riêng cho người trưởng thành. Có một điều rất nhiều người trưởng thành từng âm thầm cảm nhận. Hồi nhỏ kết bạn dễ vô cùng. Hồi xưa đi học đó, chỉ cần ngồi chung bàn, cùng thích một bộ phim, cùng đá banh, cùng ghét môn toán, hoặc đơn giản là nói chuyện hợp vài lần là tuổi nhỏ có thể thành bạn rồi. Nhưng khi trưởng thành thì khác, thay đổi hết. Người ta bắt đầu thấy khó mở lòng hơn, kiếm người hợp với mình sao khó quá. Thấy thằng đó chơi được đó, nhưng dần dà tự nhiên nó lặn đâu mất tiêu. Và đôi khi cảm giác giống như là mất khả năng kết bạn luôn rồi. Nhiều người nghĩ chắc do mình già rồi. Nhưng thực sự có phải tuổi càng lớn thì càng khó kết bạn không? Hay do tại mấy thứ khác? Câu trả lời ngắn gọn là đúng. Tuổi càng lớn thì càng khó kết bạn. Có một nghiên cứu nổi tiếng của Jeffrey Hall, một nhà nghiên cứu về quan hệ xã hội ở Mỹ. Ông phát hiện ra rằng để từ người lạ thành bạn xã giao thôi, cần khoảng 50 giờ tương tác. Thành bạn bè thì cần gần 100 giờ. Và để trở thành bạn thân cần khoảng 200 giờ tương tác chất lượng. Chất lượng đó nha, chứ không phải thường nha. Khi còn đi học, 200 giờ này xuất hiện rất tự nhiên. Ngày nào cũng gặp nhau, học chung, chơi chung, ăn chung, đi về chung. Vậy là tình bạn gần như tự phát triển theo thời gian. Nhưng khi trưởng thành thì khác. Muốn gặp một người phải xem lịch trình, phải coi ngày coi giờ, xem giờ làm của mình, rồi giờ làm của người ta, coi bữa đó mình còn năng lượng không, cuối tuần này nhà mình có bận không. Và đôi khi chỉ riêng chuyện hẹn đủ người cùng rảnh đã là một thử thách rồi. Điều này cho thấy vấn đề không hẳn nằm ở tuổi tác, mà nằm ở bản chất của cuộc sống trưởng thành. Cho nên tuổi tác không phải thủ phạm chính đâu. Nếu một người 45 tuổi tham gia câu lạc bộ, chơi thể thao, học ngoại ngữ, hoạt động cộng đồng thường xuyên thì vẫn có thể kết bạn rất tốt. Trong khi một người 22 tuổi sống khép kín, ít giao tiếp, dành phần lớn thời gian trên mạng, không tham gia hoạt động cộng đồng thì vẫn cô đơn như thường. Điều này chứng minh không phải bản thân cái số tuổi làm người ta mất khả năng kết nối. Cái thứ thay đổi thật sự là môi trường tiếp xúc, thời gian, năng lượng, sức khỏe và cách sống của con người đó. Bây giờ mới tới phần quan trọng nhất nè. Tại sao người trưởng thành khó kết bạn hơn? Có rất nhiều nguyên nhân, mà đầu tiên đó là mất môi trường gặp gỡ tự nhiên với nhau. Đây có lẽ là nguyên nhân lớn nhất luôn. Hồi đi học thì người ta gặp mặt cùng một nhóm người mỗi ngày, có lịch sinh hoạt giống nhau, trải nghiệm cũng giống nhau. Nhưng khi trưởng thành, công việc thay đổi, môi trường thay đổi, rồi chuyển nhà, chuyển nơi làm đi xa, rồi làm việc trực tuyến, rồi ít sinh hoạt cộng đồng. Đặc biệt là đối với người lớn tuổi mà sức khỏe suy giảm nữa, thì làm sao mà đi gặp bạn rồi tham gia hội hè này nữa chứ? Cho nên những không gian tạo tình bạn dần biến mất. Cái thứ hai là người lớn không có rảnh rang nhiều nữa. Họ thường bận công việc, bận gia đình, hoặc đơn giản là đi làm về, mệt quá rồi, đâu có rảnh mà đi kết giao bằng hữu nữa. Hai cái nguyên nhân vừa nói đó là mình đang đổ thừa trong hoàn cảnh khách quan. Còn lý do thứ ba này nè mới đặc sắc. Khi còn trẻ, người ta thường mở lòng nhanh hơn, ít đề phòng hơn, chơi bạn vô tư, vô vụ lợi. Nhưng khi trưởng thành rồi á, nhiều người từng bị phản bội, bị lợi dụng, bị thất vọng quá nhiều. Cái là càng lớn, họ càng phòng thủ nhiều hơn. Kinh nghiệm khiến người ta bắt đầu quan sát kỹ hơn, đánh giá nhanh hơn và rút lui sớm hơn trước khi bị tổn thương ập tới. Chỉ vài dấu hiệu nhỏ, cách nói chuyện, cách cư xử, thái độ của người đó ra sao cũng có thể khiến người ta suy nghĩ: thằng này không được rồi, thằng này không làm bạn được đâu. Thì đúng là cảnh giác sẽ giúp mình tránh các mối quan hệ độc hại, nhưng mặt trái của nó là làm cho người ta ít cởi mở hơn, ít kiên nhẫn hơn và khó cho người khác cơ hội hơn. Cái nữa là hồi trẻ, con người dễ thích nghi hơn, dễ hòa nhập hơn, dễ thử cái mới hơn. Càng lớn thì người ta có gu sống rõ hơn, cái style đó, quan điểm nó cũng chắc nịch hơn, thậm chí nói là cố chấp luôn. Như vậy thì càng lớn, bản sắc cá nhân nó càng ổn định, càng lộ rõ. Mà càng có bản sắc cá nhân thì càng khó hợp với nhiều người hơn. Được cái là một khi đã hợp rồi á, thì mối quan hệ thường sâu sắc hơn. Nói cách khác, số lượng bạn ở người lớn sẽ giảm, nhưng chất lượng bạn có thể tăng.
Nãy giờ chúng ta mới nói tới những nguyên nhân vi mô. Vậy thì nguyên nhân vĩ mô thì sao? Xã hội hiện đại có làm người ta khó kết bạn hơn không? Câu trả lời là có, và có rất nhiều. Ngày xưa người ta sống gần gũi chan hòa, biết hàng xóm, sinh hoạt cộng đồng nhiều hơn, gặp nhau thường xuyên hơn. Ngày nay họ chuyển nhà liên tục, làm việc trực tuyến, sống trong các khu dân cư khép kín, ít giao tiếp trực tiếp hơn. Người hiện đại có thể sống cùng một tòa nhà nhiều năm nhưng không biết tên người ở phòng bên cạnh luôn. Một điều khá kỳ lạ nếu nghĩ kỹ, loài người tiến hóa để sống theo cộng đồng, nhưng xã hội hiện đại lại khiến ai cũng giống như những hòn đảo. Tới đây thì có nhiều người phản biện rằng tụi tôi có nhiều bạn lắm nha, có nhiều người theo dõi tôi trên mạng lắm đó. Thì đúng là mạng xã hội tạo cảm giác mình vẫn đang kết nối. Ngày nay chúng ta xem hình nhau mỗi ngày, biết người khác đi đâu, ăn gì, làm gì, nhưng mà biết nhiều hơn chưa chắc thân hơn đâu. Bấm thích một bài đăng không giống như nói chuyện thật lòng à. Xem tin nhau hàng ngày không có nghĩa là thật sự hiện diện trong đời nhau, đúng không? Người hiện đại thì có thể nói chuyện được với hàng trăm người qua mạng, nhưng vẫn không biết gọi cho ai khi mình thật sự sụp đổ. Có người còn đặt bút xuống, viết ra giấy, rồi cân đong đo đếm xem có nên bỏ ra 1 tiếng đồng hồ để đi cà phê với cái thằng đó hay không. Gặp nó nói chuyện tầm phào, không biết có lợi lộc gì không, hiệu suất làm việc của 1 tiếng đồng hồ này là bao nhiêu, có xứng đáng đầu tư không. Cho nên mới nói xã hội hiện đại này mà đề cao hiệu suất kiểu đó thì khó mà kết bạn chân tình lắm. Vậy cuối cùng kết luận là gì? Càng lớn tuổi càng khó kết bạn, đúng không? Đúng, nhưng không phải vì tuổi tác tự nó phá hủy khả năng kết bạn. Điều thật sự xảy ra là môi trường thay đổi, thời gian ít hơn, trách nhiệm lại nhiều hơn, sức khỏe thì giảm dần, con người cũng phòng thủ hơn, cố chấp hơn, và xã hội hiện đại cũng có lỗi một phần đó. Nói cách khác, không phải người ta lớn lên rồi tự nhiên bị hư cái khả năng kết bạn, mà là cách mình sống khi trưởng thành khiến cho việc kết bạn khó hơn rất nhiều. Nhưng cũng may mắn là dù hoàn cảnh có thay đổi thế nào á, thì nhu cầu kết nối của con người vẫn không biến mất, vì bản chất con người là vậy mà. Hy vọng là sau khi nghe podcast này, ai đó sẽ chủ động nhắn cho một người bạn cũ, để ai đó qua đó cũng hiểu là thằng kia hình như cũng đang cô đơn giống mình, thôi thì làm bạn với nó đi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe chia sẻ ngày hôm nay của John, và hẹn gặp lại trong kỳ tới.